Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh kể chuyện đêm khuya và mình là Tú Anh. Câu chuyện đầu tiên của ngày hôm nay là một trải nghiệm có thật mà do chị Thư đã trực tiếp gặp phải. Thì cách đây không lâu, chị Thư là một công nhân tại một nhà máy sản xuất linh kiện ô tô ở Bình Dương. Chị đã làm việc ở đó được khoảng 8 năm rồi. Cho tới một hôm thì ban quản lý thông báo là muốn điều chỉnh vị trí công việc cho chị. Họ đề nghị là sẽ thăng chức cho chị này lên làm trưởng nhóm với một cái điều kiện là chị phải chuyển sang làm việc tại một nhà máy khác ở khu vực Đồng Nai. Nó giống như là cái việc mà điều cái chị này sang một cái chi nhánh mới gì đó. Do là quy định của công ty, nhân viên trong cùng một bộ phận thì thường không có được thăng chức lên làm quản lý trực tiếp của những cái người từng là đồng nghiệp của mình trước đó. Bởi vì nếu mà hôm qua còn là bạn bè làm việc với nhau mà hôm nay tự nhiên một người trở thành sếp và giao việc cho cái người kia thì việc quản lý nó sẽ vô cùng là khó khăn. Cho nên là công ty của chị Thư mới chuyển chị sang Đồng Nai để làm việc, rồi mới chính thức là điều chỉnh chức vụ cho chị Thư. Bản thân chị Thư này thì sống một mình, không có gia đình cũng không có con cái, cho nên là chị không có điều gì phải lo ở Bình Dương hết. Vì vậy là khi chuyển tới Đồng Nai nó không phải là một cái vấn đề lớn với chị. Chị lập tức đồng ý cái lời mời này và sẵn sàng chuyển đi. Nhưng mà khi nhận được lời mời xong thì chị mới bắt đầu nhận ra một cái vấn đề. Dù là chị Thư ở một mình nhưng mà chị Thư lại có tới 8 con mèo lận. Và gần như là chị không thể đi thuê một cái căn phòng trọ hay là một cái căn hộ thông thường nào với 8 con mèo này hết. Bây giờ lựa chọn duy nhất của chị là trước khi chuyển công tác thì chị phải tới Đồng Nai để tìm được một cái căn nhà phù hợp để cho phép nuôi 8 cái con mèo này. Chị mới bắt đầu lên mạng để tìm nhà. Thì chị chỉ ưu tiên những cái căn nhà mà gần nhà máy thôi. Cuối cùng thì chị đã tìm thấy được một cái căn nhà khá là phù hợp. Nhìn hình ảnh nè, giá thuê cũng như là các cái thông tin mà đăng trên mạng thì mọi thứ gần như là đúng với nhu cầu của chị. Cho nên là chị đã gọi điện thoại cho chủ nhà, trao đổi sơ bộ rồi hẹn tới xem nhà vào thứ Bảy tuần này. Sáng hôm đó thì chị dậy sớm, lái xe từ Bình Dương tới Đồng Nai theo cái vị trí mà chủ nhà gửi đó. Cái căn nhà này thì nó nằm trong một cái khu dân cư cũ. Và khi chị đến thì chủ nhà đã đứng trước nhà và mở cửa đợi dẫn chị vào xem. Họ giới thiệu mọi thứ rất là nhiệt tình ha. Ban đầu thì mọi chuyện nó cũng diễn ra rất là suôn sẻ, cho tới khi mà chị Thư hỏi một cái chi tiết về hợp đồng thuê nhà và nói rõ là mình đang sống một mình nhưng mà nuôi tới 8 con mèo lận. Thì khi mà người chủ nghe tới 8 con mèo là lập tức từ chối liền. Họ nói là họ không có thể cho thuê được, bởi vì cái căn nhà này nè là người ta mới vừa làm lại toàn bộ nội thất, gần như là nó mới tinh luôn. Cho nên là chủ nhà sợ là cái đàn mèo này sẽ cào xước hoặc là làm hỏng đồ đạc của người ta. Mặc cho chị Thư cố giải thích rằng mèo của mình nó rất là ngoan và không có phá đâu, nhưng mà chủ nhà người ta cũng không có đồng ý. Và cuối cùng chị Thư đành phải bỏ cái căn nhà đó. Trong cái lúc mà chị lái xe ra khỏi nhà đó thì chị mới nghĩ trong đầu là thôi kệ đi, dù sao là cũng đã tới tận trong cái khu dân cư này rồi, thì hay là mình cứ chạy một vòng coi thử coi có căn nào khác đang cho thuê hay không. Không ngờ lại có thiệt nha. Sau khi mà đi vào một đoạn sâu ở trong thì chị lại thấy một cái căn nhà bình thường thôi. Kiểu dáng thì cũng như những cái căn nhà khác, nhưng mà trước cửa nhà thì đang treo một cái biển ghi lớn là bán hoặc là cho thuê. Khi này thì chị Thư mới dừng lại ngay trước cửa, rồi gọi với cái số điện thoại mà treo trên cái tấm biển đó để hỏi là có thể vào xem nhà luôn không. Thì bên đầu dây bên kia là một cái người phụ nữ, nói chuyện cũng rất là lịch sự. Chị Thư khi này thì cũng không có nói vòng vo đâu mà hỏi ngay trọng tâm luôn, là bây giờ em có 8 con mèo nè, cái nhà này có cho nuôi được hay không? Nếu mà được thì em muốn vào xem nhà luôn. Đầu dây bên kia thì người ta cũng trả lời là không có sao đâu em, trước đây thì chị cũng từng nuôi chó trong nhà mà. Thì sau khi mà thống nhất được cái chuyện đó rồi thì bên kia người ta mới nói là ok, bây giờ em đợi xíu đi ha, để chị gọi cho người xuống để mở cửa cho em vào xem nhà. Thì khoảng độ đâu đó 30 phút sau có một cái ông chú chạy xe máy đi tới. Ông mở cửa cho chị Thư để vào xem nhà. Cái ông này ông giống như là người dắt đi coi giùm thôi, cho nên là cũng không quảng bá gì nhiều về cái căn nhà này hết. Nhìn sơ bộ thì cái căn nhà này còn khá là tốt. Bên trong cũng có một vài phụ kiện nội thất sẵn rồi. Dù là không có mới như cái căn nhà đầu tiên, nhưng mà xét về giá thuê thì nó cũng nhỉnh hơn. Với lại là nó được phép nuôi thú cưng, cho nên là nhìn chung thì cũng ổn. Sau khi mà gần xem hết cái căn nhà rồi thì chị Thư này mới bắt đầu gặp một cái chuyện rất là kỳ lạ. Cái căn nhà mà chị Thư đang coi thật ra là nó có 2 tầng.
Thì khi mà chị Thư đi tới tầng 2 rồi á, thì chị Thư thấy một cái phòng ngủ rất là lớn nằm ở phía trước nhà. Khi này thì chị có bước vào cái căn phòng đó, thì bỗng nhiên toàn thân của chị Thư lúc này nổi da gà một cách đột ngột. Nhưng mà lúc đó chị Thư cũng không có nghĩ nhiều đâu. Chị cho rằng có thể là do cơ thể của mình nó lạ với cái chỗ này, cho nên là phản ứng nhất thời thôi. Vì vậy là chị cũng đã bỏ qua cái cảm giác đó mà đi xem những cái căn phòng còn lại. Sau đó là chị đã gọi cho chủ nhà để thống nhất tiền cọc và hẹn là cuối tháng sẽ chuyển vô. Một tuần sau khi mà dọn tới thì mọi chuyện nó cũng bình thường thôi. Cho đến một đêm khi mà chị Thư này đang ngủ trong phòng trên tầng 2 thì tỉnh dậy lúc nửa đêm để mà chị đi vệ sinh. Sau khi mà đi xong rồi chị có chuẩn bị quay trở lại giường thì mới nghe tiếng của một con mèo nó kêu lên rất là lớn từ tầng dưới. Bình thường thì 8 con mèo của chị đều rất là yên lặng và không bao giờ tự nhiên kêu ầm lên như vậy đâu. Cho nên là chị mới lo lắng, không biết là mấy con mèo của mình sao vậy ta? Hay là nó bị thương, hay là nó cắn nhau vậy ta? Thì chị lúc này mới lật đật bật đèn trên hành lang rồi chạy xuống tầng dưới. Khi mà vừa tới nơi thì chị thấy con mèo của mình nó đang đứng cứng đờ ở đó. Nó nhìn chăm chăm vô cái cửa kính khu vực nhà bếp. Thấy như vậy đó, chị mới bước tới gần rồi chị mới hỏi: "Ủa sao vậy con? Sao không ngủ đi, bộ lạ nhà hả con?" Ngay sau khi mà chị vừa nói xong là ánh mắt của chị vô tình nhìn xuyên qua ô cửa kính của nhà bếp. Và ngay trước mắt chị lúc này là một người phụ nữ mặc váy ngủ dài đi ngang qua cửa sổ. Và điều đáng nói hơn là phía ngoài cái ô cửa kính đó vẫn thuộc khu vực trong căn nhà bếp. Giữa đêm như vậy thì không thể nào có một người nào đi ở đó được. Lúc này chị Thư mới giật mình. Chị lùi về phía sau Đúng cái lúc đó, những con mèo khác của chị cũng ào ào chạy tới. Nó giống như là biết chị đang sợ một cái gì đó vậy đó, nên là cùng nhau chạy tới để bảo vệ chị. Chị Thư lúc này run bần bật luôn, không biết làm sao hết. Chị phải cố hết sức để lấy lại bình tĩnh Rồi chị bật toàn bộ đèn trong nhà lên, mới bắt đầu đi kiểm tra cái khu bếp. Và dĩ nhiên là đâu có gì xảy ra đâu. Lúc này thì mấy con mèo nó cũng đi theo chị Thư vậy đó. Rồi nó ngửi khắp mọi nơi trong bếp luôn, giống như là nó cũng đã cảm nhận được cái điều gì đó bất thường. Chỉ có điều là nó không thể nói ra được thôi. Do là cũng không có tìm thấy cái thứ gì hết, cho nên là chị Thư cũng đành bỏ qua. Và cái đêm hôm đó thì chị Thư đành xuống tầng dưới nhà để ngồi trước tivi và ôm đàn mèo cho tới sáng. Sau lần đầu tiên nhìn thấy người phụ nữ đó, tuy là rất sợ, nhưng mà chị cũng không có dám dọn đi chỗ khác ngay đâu. Do là chị mới vừa dọn tới đây chưa lâu nè. Tiền đặt cọc rồi tiền trả trước đều đã thanh toán hết rồi. Đồ đạc từ Bình Dương cũng đã chuyển đầy nhà rồi. Quan trọng là chị mới bắt đầu công việc ở đây được có mấy ngày không thể nào mà đột ngột xin nghỉ chạy đi tìm nhà khác rồi bỏ luôn tiền cọc được. Và cái điều chị lo lắng nhất vẫn là công việc, cho nên là chị đành phải tiếp tục sống trong cái ngôi nhà này. Khoảng độ đâu đó 2 tuần sau đó, sau một cái buổi tối, chị đang ngồi xem phim trong sofa ở tầng dưới, thì một trong số những con mèo đang chơi trên tầng 2 bất ngờ mấy con mèo này từ trên đó chạy ào xuống cầu thang rồi chui hết ra sau lưng chị. Do là thấy phản ứng này quá bất thường, cho nên lúc này chị Thư mới đứng dậy. Chị đi lên tầng 2 để coi có chuyện gì. Thì khi mà chị lên tới trên cầu thang đó, chị nhìn vô cái cửa phòng ngủ lớn của mình đang hé mở. Nhưng mà trong đầu của chị đã khẳng định và nhớ rất rõ là sau khi mà chị đi tắm xong đó, là chị đã đóng hết cửa phòng ngủ cẩn thận rồi mới đi xuống tầng dưới để mà xem tivi. Mà thời điểm đó thì căn phòng này nó cũng không có gió thổi nữa, làm sao mà mở ra được. Vừa thấy lạ nhưng mà cũng vừa lo là sẽ có người lạ đi vô nhà, cho nên là chị rón rén bước tới gần. Thì khi mà chị Thư này dòm qua cái khe cửa, chị hoảng hồn hết trơn rồi. Vì cái thứ chị thấy bên trong cái khe cửa là ngay trên giường của mình có một cái người phụ nữ đang nằm. Chỉ trong giây lát vậy thôi mà khi nhìn tới cái bộ váy ngủ chị lập tức nhận ra đó chính là cái người phụ nữ đã đi ngang qua cái cửa kính nhà bếp mấy tuần trước. Do là cái bộ đồ hoàn toàn giống nhau, nhưng mà lần này có một cái đặc điểm khác rất là rõ ràng. Đó là lần đầu khi mà chị nhìn thấy cái người phụ nữ đó ở bếp đó, là cái cô gái này cổ gầy dữ lắm, nhìn ốm yếu vô cùng. Nhưng mà lần này khi mà cái người đó nằm trên giường thì lại có một cái thân hình rất là đầy đặn. Thậm chí phải nói là nhìn nó bự một cách lạ kỳ luôn
Vì là trong phòng không có bật đèn, cho nên là chị Thư cũng không có nhìn rõ được cái khuôn mặt của cô gái này đâu. Chỉ nhìn thấy được cái dáng người như vậy thôi là quá sợ rồi. Cho nên lúc này là chị cố gắng giữ bình tĩnh, rồi lặng lẽ đi xuống dưới tầng dưới. Chị chụp lấy cái túi xách nè, lấy chìa khóa xe, rồi lần lượt bế từng con mèo của mình bỏ vào xe. Khi mà đã có đủ 8 con mèo và một người trong chiếc xe rồi thì chị lập tức nổ máy và rời khỏi căn nhà ngay trong đêm. Lúc đó thì cũng đã quá khuya rồi, chị cũng không biết là phải đưa cái đàn mèo này đi đâu hết. Cho nên là cuối cùng chị lái xe tới một cái khu chợ gần nhà máy. Cái chợ này thì nó hoạt động cũng rất là sớm, khoảng 4 giờ là tiểu thương đã bắt đầu buôn bán rồi, cho nên là người qua lại cũng rất là đông. Chị Thư lúc này ngồi trong xe cùng với mấy con mèo của mình cho tới trời sáng luôn. Khi mà mặt trời lên rồi đó thì chị mới lấy lại bình tĩnh được một chút, rồi lái xe quay trở về nhà. Khi về nhà chị thả đàn mèo của mình vào trong nhà, tắm rửa thay đồ, cho tụi nó ăn rồi lại đi làm như bình thường. Thì sau khoảng 1 tháng sống ở đó chị Thư gần như chắc chắn là căn nhà này có ma. Nhưng mà vì hoàn cảnh cho nên là chị đâu có thể nào mà dọn đi được. Và điều duy nhất chị nghĩ ra lúc đó là bây giờ mỗi ngày chị đi làm về, chị sẽ cố gắng đi về thiệt là sớm để mà ghé qua chùa làm phước cúng dường. Và hầu như chị làm cái việc này mỗi ngày. Mỗi lần mà chị cúng dường xong thì chị đều hồi hướng cái công đức này cho cái linh hồn người phụ nữ trong cái căn nhà đó. Và chị cầu xin là bây giờ ai thì cứ sống phần người đó đi xin đừng có xuất hiện hay là làm cái gì cho tôi thấy hết trơn do là tôi sợ dữ lắm. Vì ngày nào cũng thấy chị đi chùa như vậy đó, cho nên là cấp dưới của chị cũng chính là chị Thảo đó thì mới hỏi là ủa sao dạo này em thấy chị đi chùa nhiều quá vậy? Thì chị Thư cũng không có giấu, mà chị Thư kể thẳng là chị đi làm phước cho cái dông trong nhà em ơi. Nghe vậy thì Thảo mới trợn tròn mắt lên, chị hỏi chứ ủa chị không sợ hả? Nhà thuê chị có ma mà chị cũng ở được luôn hả? Do là chị Thư cũng còn sợ cái hình ảnh mà mình đã gặp phải đó, cho nên là chị Thư cũng không có muốn nhắc quá nhiều. Vì càng kể lại thì chị sẽ càng nhớ tới những điều mà mình đã thấy. Cho nên là chị chỉ có nói là sợ chứ sao không mày, nhưng mà bây giờ đâu có dọn đi được đâu, do là công việc còn quá trời quá đất nè, mà cũng chưa có thời gian tìm nhà mới nữa. Cho nên bây giờ trước mắt là tao cứ đi làm phước cho người ta đi, rồi xin người ta là đừng có xuất hiện nữa. Khi nào mà chuyển đi được thì chị sẽ cố gắng để mà chuyển đi. Nhưng mà không ngờ cái cách này lại hiệu quả nha mọi người. Bởi vì trong suốt cái thời gian mà chị làm phước như vậy thì chị cũng không có nhìn thấy cái người phụ nữ này nữa. 2 tháng trời trôi qua như vậy đó, cho tới cái hôm mà sinh nhật của chị Thư này nè, thì chị đã rủ 3 người nhân viên thân thiết trong nhà để tới ăn uống. Trong đó cũng có chị Thảo này luôn nha. Thì 4 người ngồi ăn và nói chuyện ở tầng dưới cho tới tận khuya luôn. Do là mọi người đã uống khá nhiều rồi, cho nên là chị Thư này mới đánh tiếng nói là thôi bây giờ uống nhiều quá rồi cũng không có tiện lái xe về đâu, bây giờ tụi bay lên ngủ với chị đi. Ở cái lầu 2 của chị, cái phòng nó bự dữ lắm, mà cũng có máy lạnh nữa. Ngủ tới sáng rồi tỉnh táo rồi thì lái xe về. Thì cái đêm hôm đó, sau khi mà mọi người đã ngủ được một lúc rồi chị Thảo này thì chị nằm ở dưới sàn cạnh kế bên cái giường đó. Tự nhiên cái chị hét lên lớn quá trời luôn, làm cho tất cả mọi người đang ngủ phải bật thức dậy. Mọi người mới vội vàng bật đèn lên, và khi căn phòng sáng lên thì họ thấy cái chị Thảo này đang ngồi khóc nức nở trong góc Chị Thư mới chạy tới, chị nắm tay chị hỏi chứ sao vậy em, có chuyện gì vậy em? Thì cái chị Thảo này phải mất một cái lúc lâu mới bình tĩnh lại được. Rồi chị mới nói như vậy nè: em gặp cái người đó rồi chị ơi. Thì chị Thảo kể là trong cái lúc mà chị đang ngủ đó, chị có nghe cái tiếng một cái người phụ nữ khóc thút thít trên giường. Do là chị tưởng chị Thư đang khóc, cho nên là chị nằm ở dưới đất chị vẫn hỏi vậy nè: chị Thư sao vậy chị Thư, sao chị khóc vậy, chị có sao không? Nhưng mà cái tiếng khóc nó vẫn tiếp tục và cũng không có ai trả lời lại hết. Lúc này là chị Thảo mới mở mắt và nhìn lên trên giường. Thì chị thấy trên giường có một cái người phụ nữ đang ngồi và lấy 2 cái tay che mặt rồi khóc. Ngay lúc này thì người phụ nữ đó từ từ ngã người xuống nằm trên giường. Do là chị Thảo nhìn thấy cái dáng người này không phải chị Thư, mà quần áo cũng khác nữa, cho nên là chị phải bật dậy để nhìn rõ hơn cái người đó là ai. Và khi mà nhìn kỹ lại thì cái người phụ nữ gầy gò lúc nãy lại biến thành một cái thi thể trương phình đang nằm kế bên chị Thư. Chính cái hình ảnh đó khiến chị Thảo hoảng loạn vô cùng luôn. Và chị đã hét thật lớn cho tới khi mọi người bật đèn lên thì hình ảnh đó mới biến mất. Nghe Thảo kể như vậy thì chị Thư lập tức nhớ lại những gì mình đã thấy.
Người phụ nữ gầy gò đi ngang cái ô cửa kính nhà bếp nè, và cái người phụ nữ có thân hình đầy đặn nằm trên giường. Những gì Thảo thấy gần như khớp hoàn toàn với hai hình ảnh trước đó. Từ cái lúc đó là chị Thư biết mình không hề tưởng tượng đâu. Trong căn nhà này thật sự có một cái gì đó bất thường. Sáng ngày hôm sau sau khi mà mọi người đã tỉnh dậy, rửa mặt và thay đồ rồi đó, thì 4 người đi thẳng tới chùa để mà cúng dường, cũng như là giúp cho chị Thảo này lấy lại tinh thần sau cái chuyện đêm hôm qua. Do cái ngày hôm đó cũng là ngày nghỉ, 4 người phụ nữ đã cùng nhau đi tìm nhà thuê mới cho chị Thư. Cuối cùng thì họ cũng đã tìm được một căn nhà. Tuy nhiên là chủ nhà mới họ có nói là cái người thuê cũ vẫn chưa có hết hợp đồng, cho nên là chưa chuyển đi được. Cuối tháng này thì họ mới rời đi. Nhưng mà sau đó thì người ta còn phải sửa lại nhà vì do đường ống nước bị rò rỉ đó, cho nên là khoảng độ đâu đó 2 tháng nữa thì chị Thư mới có thể chuyển vào ở. Mặc dù như vậy nhưng mà chị Thư vẫn đặt cọc ngay để giữ cái căn nhà này. Điều đó đồng nghĩa là chị phải tiếp tục sống trong cái căn nhà có ma thêm gần 2 tháng trời. 2 tháng cuối cùng này là một cái khoảng thời gian rất là căng thẳng với chị Thư. Vì sau cái đêm mà Thảo nhìn thấy cái xác trên giường đó, chị Thư gần như không bao giờ lên tầng 2 nữa. Chị mang nệm xuống tầng dưới ngủ cùng mấy con mèo trước cái tivi đó. Suốt gần 2 tháng trời chị chỉ sinh hoạt ở tầng dưới thôi. Tuy là thuê một cái căn nhà 2 tầng nhưng mà chỉ dám dùng có 1 tầng bởi vì cái tầng trên đã có một cái người khác đang ở rồi. Dù là không lên tầng 2 nhưng mà những cái chuyện kỳ lạ trong nhà này chưa bao giờ dừng lại. Gần như là mỗi đêm luôn, khi mà trời bắt đầu khuya là chị Thư lại nghe tiếng một người phụ nữ khóc từ trong phòng ngủ lớn trên tầng 2. Tiếng khóc nghe rất rõ, có đêm thì dữ dội, có đêm thì chỉ nức nở thôi. Có đêm thì nghe như một người đang đau khổ tột cùng vậy đó. Nhưng cũng có đêm nó chỉ là tiếng than vãn kéo dài. Và cuối cùng cũng tới ngày chuyển nhà, chị Thư mới gọi cho mấy người nhân viên của mình tới giúp. Và mọi người nhanh chóng dọn toàn bộ đồ đạc ra khỏi căn nhà. May mắn là căn nhà mới hoàn toàn yên ổn, cũng không có chuyện gì kỳ lạ xảy ra. Và cả 8 con mèo cũng sống bình thường, không có con nào có biểu hiện bất thường nữa. Và sau một thời gian khi mà chị Thư ngồi nghĩ lại tất cả những chuyện đã xảy ra đó, thì chị bắt đầu tự ghép lại các chi tiết. Chị cho rằng trong cái căn nhà thuê cũ này nè, có thể là từng có một người phụ nữ chết ở bên trong. Nhưng mà toàn bộ câu chuyện về cái căn nhà này vẫn là một bí ẩn cho tới thời điểm hiện tại. Không ai biết cái người phụ nữ đó là ai, chết trong nhà vì nguyên nhân gì và thi thể được phát hiện khi nào. Chị Thư cũng không có điều tra thêm, bởi sau khi rời đi đó thì chị cũng không có muốn dính dáng gì tới chuyện này nữa. Một thời gian sau, khi mà chị có việc đi ngang cái khu dân cư cũ đó, thì chị có chạy xe ngang qua vì chị cũng tò mò muốn biết là căn nhà này bây giờ đã có người thuê hay chưa. Nhưng không, căn nhà này vẫn đóng kín cửa. Trên hàng rào phía trước vẫn treo tấm biển bán hoặc cho thuê. Chính là tấm biển cũ mà ngày trước chị đã nhìn thấy rồi gọi vào số điện thoại trên đó. Và theo suy đoán của chị Thư là nếu những gì chị Thư nghĩ là đúng, thì hình ảnh người phụ nữ trong thân hình trương phình kia có khả năng là cô đã chết một mình trong căn nhà này nhiều ngày. Và khi cơ thể bắt đầu phân hủy thì mới có người phát hiện. Nhưng mà đó cũng chỉ là suy đoán của chị Thư thôi, còn sự thật thì cũng không ai biết. Câu chuyện căn nhà thuê của chị Thư cuối cùng vẫn không có lời giải thích rõ ràng. Người phụ nữ đó là ai và cổ đã chết như thế nào, và vì sao vẫn xuất hiện trong cái căn nhà đó thì vẫn là một bí ẩn. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau đi qua tới câu chuyện thứ hai. Đây là một câu chuyện có thật và được đăng lên tạp chí vào trước những năm 1975 do chính những người trong cuộc đã trải qua và kể lại. Chuyện kể là vào đầu những năm 1930 ở Hà Nội đó, khi mà khởi nghĩa Yên Bái vừa mới bị dập tắt. Lúc này dân chúng chỉ lo làm ăn, thanh niên thì lo học để mà lấy cái bằng thi tú tài, hy vọng là sẽ có được một chân làm việc trong chính quyền sở tại lúc bấy giờ. Còn thiếu nữ thì lo chăm chút vẻ ngoài, mong là kiếm cho mình được một tấm chồng ưng ý. Mấy cô tiểu thư Hà Thành khi này tiêu chuẩn chọn chồng cũng rất là khắt khe, phi cao đẳng thì bất thành phu phụ. Ý nói những chàng trai mà có cái bằng cao đẳng, có học thức thì mới xứng đáng để lấy làm chồng. Thời điểm đó thì có một cái đôi bạn thân tên là Lan và Huệ. Nhà hai cô này thì ở sát một bên vách, chơi với nhau từ nhỏ cho tới lớn. Năm 18 tuổi thì cả hai đều học chung một lớp. Nhưng là do gia đình của Huệ nhờ làm ăn khá giả, cho nên là đã chuyển sang một cái khu phố khác sang trọng hơn. Tuy là không còn ở trong cái khu nhà cũ nữa, nhưng mà họ vẫn chơi rất là thân với nhau.
Và mỗi lần đi học á, thì Huệ lúc nào cũng tới nhà Lan để mà rủ chị đi cùng. Cũng là vào cái năm 18 tuổi đó thì Lan có gặp Dũng, một cái anh chàng khá là bảnh bao, con của một ông giáo già. Tuy là gia cảnh không có lấy gì dư dả, nhưng mà vốn là nhà nề nếp nho phong, nên là anh Dũng cũng đã hội tụ đủ những điều kiện mà một thiếu nữ như Lan phải chú ý. Và hai người quen nhau trong một cái chợ phiên. Dũng năm đó thì đang thi tú tài. Từ tình bạn ban đầu và họ đã trở thành tình yêu. Và người chứng kiến cuộc tình này không ai khác đó chính là Huệ. Huệ cũng chính là nhân chứng cho cuộc tình của Lan và Dũng. Bộ ba Lan, Dũng và Huệ chơi rất là thân thiết với nhau. Đối với Lan á, thì ngoại trừ Dũng là người yêu của mình ra, thì chỉ có Huệ là người bạn duy nhất mà Lan thật lòng quý mến. Không một chuyện nhỏ nhặt gì mà Lan không kể cho Huệ nghe. Vào cái thời gian này á, tuy là đời sống văn minh của phương Tây đã lan tràn sang Việt Nam, nhưng mà cái sự việc trai gái yêu nhau á, vẫn bị dư luận chú ý và đàm tiếu. Cho nên là Lan và Dũng đã giữ bí mật đến độ là tuyệt đối luôn. Ngoài Huệ ra thì hầu như là không ai biết về cái mối tình này cả. Lan và Dũng cũng đã đi với nhau thăm nhiều danh lam thắng cảnh của thủ đô Hà Nội và đã đặng lời thề thốt với nhau. Một chân trời mới mở rộng trước mắt hai người. Nếu Dũng thi đậu xong tú tài toàn phần, anh sẽ học luật, và một mai đậu xong cử nhân luật, anh sẽ được bổ đi làm quan. Còn Lan thì với mớ học vấn sẵn có, cô cũng thề giúp chồng trong nhiều lĩnh vực. Thế rồi năm đó Dũng đã đậu tú tài, trong khi Lan thì sung sướng được tin người yêu đậu tú tài và dự tính là đề gia đình ông giáo, cũng tức là ba của Dũng, sang gia đình mình để nói chuyện hôn nhân. Thì một tin sét đánh ngang đầu, Dũng sắp sửa lấy vợ. Và một điều không thể tưởng tượng nổi, người vợ sắp cưới của Dũng lại chính là Huệ, người bạn thân thiết nhất của Lan. Lúc này là Lan không thể nào tin vào mắt mình được. Nhưng mà cái tờ thiệp hỷ báo màu đỏ in trên cái chưởng kim nhũ với cái bản báo là: thừa lệnh nghiêm đường, chúng tôi sẽ làm lễ du quy cho trưởng nữ chúng tôi là Nguyễn Thị Huệ kết hôn cùng cậu Tạ Văn Dũng, trưởng nam, ông bà Tạ Văn Hùng. Lan như muốn điên lên vậy đó. Do là không có tin là Huệ và Dũng có thể phản bội mình được như vậy, Lan lúc này chỉ biết khóc thôi. Nhưng mà khóc thì làm được cái gì? Chỉ khoảng đâu đó 10 ngày nữa là tới đám cưới của Dũng rồi. Lan lúc này như là người bất hồn vậy đó, ngày nào cũng nằm liệt trên giường hết, kể từ khi mà biết được cái tin người yêu phản bội mình. Rồi cho tới cái hôm đám cưới đó, thì đó là một cái ngày đẹp trời. Đám cưới của Huệ và Dũng được cử hành đúng giờ hoàng đạo. Ông thầy bói ở Đống Mát đã so tuổi cho cái đôi trẻ và quả quyết là phải đón dâu lúc 9 giờ sáng. Vào những cái năm 1930 thì xe hơi ở Hà Nội rất là hiếm. Chỉ những nhà mà giàu có lắm thì mới sắm được mà thôi. Vậy mà cái đám cưới của Dũng với Huệ có tới 7-8 chiếc xe hầm kính như vậy đó. Đón dâu bằng limousine bóng loáng nè, có kết hoa trắng cả trong lẫn ngoài. Một cái đám cưới thiệt là rình rang đối với dân Hà Nội thời đó. Với số chi phí lớn lao đó thì chắc chắn gia đình ông giáo là cha của Dũng đâu có thể nào mà lo nổi. Nhưng mà gia đình Huệ thì thừa sức. Cha của Huệ là một nhà thầu khoáng. Ông này thì ông muốn đầu tư vô cái anh Dũng, cho nên khi mà nghe con gái ngỏ ý muốn lấy Dũng thì ông đồng ý liền. Ông tin tưởng với cái tài ngoại giao và tiền bạc sẵn có của mình thì Dũng sẽ được đề cử làm cử nhân luật dễ như ăn bánh, và rồi sẽ được bổ vào tri huyện tri phủ trong một ngày rất là gần. Còn riêng về Huệ thì giấc mộng làm bà huyện, bà tuần phủ đã làm mờ mắt của Huệ, làm cho Huệ quên đi tất cả những gì tốt đẹp với Lan mà phản bội lại bạn mình. Đúng vào 9 giờ sáng thì đám cưới được cử hành Thì từ trong cái đám đông đó có một cái người con gái, mặt mày thì xanh mét hết trơn, đầu tóc thì rối bời, không ai khác đó chính là chị Lan. Lúc này chị Lan gạt những cái người đứng hai bên đường xem đám cưới ra, mặt thì đầy nước mắt cầm một cái con gà trống trên tay như vậy nè. Lan đứng chặn đầu chiếc xe limousine và chỉ vô gào lên như vậy: Dũng, anh là thằng Sở Khanh, anh lừa gạt tôi nguyền rủa anh, cả đời anh sẽ không ngóc đầu lên được. Còn con Huệ, mày là bạn của tao mà mày phản bội tao, mày là đồ tồi. Hôm nay tao không thèm tranh chồng với mày làm gì, mày cứ lấy thằng Dũng đi, nhưng mà đứa con của mày đẻ ra sẽ như con gà này. Nói xong thì chị Lan này đau khổ giằng cổ con gà từ đằng trước ra đằng sau đồng thời bẻ luôn hai cái cánh gà, sau đó là ném thẳng cái con gà đó lên chiếc xe luôn.
Máu gà lúc này là văng tung tóe trên cái cửa kính hết rồi. Sau khi mà làm xong cái chuyện đó thì chị Lan té xỉu luôn. Người ta đưa chị Lan vô nhà cứu chữa, nhưng mà độ đâu đó 1 tháng sau đó là chị Lan này qua đời. 1 năm sau kể từ cái thời điểm mà chị Huệ và anh Dũng cưới nhau đó, tuy là biết mình có lỗi, nhưng mà thực tế là cái giàu sang phú quý đã làm cho họ mờ đi lý trí rồi. Lúc này thì chị Huệ bắt đầu có thai, và mọi người lúc này chỉ đợi tới ngày mà Huệ lâm bồn thôi. Ai cũng hy vọng tràn trề với cái đứa trẻ này hết. Người ta rối rít đi tìm những cái lời lẽ mà tốt đẹp nè, văn vẻ để mà đặt tên cho cái đứa con sắp sanh đó. Rồi cho tới cái ngày sanh thì mọi người còn hồi hộp hơn nữa. Lúc này thì chị Huệ đẻ ra được một thằng nhỏ độ 4 kg đó. Do là nhà giàu mà được ăn uống tẩm bổ cho nên là thằng nhỏ cũng lớn nhanh như thổi. Và chẳng bao lâu thì cũng đã lẩm đẩm biết đi rồi. Cho tới một cái hôm thì cái bà Huệ này nè, bỗng nhiên là bà nằm mơ thấy cái người bạn láng giềng tên Lan quay trở về. Huệ lúc này chưa kịp nói gì hết thì Lan đã chỉ thẳng vô mặt Huệ và nói: "Tao sẽ bẻ què chân của thằng con trai mày và dặn cổ cho nó tàn tật suốt đời." Chị Huệ lúc này lo dữ lắm. Chị lay chồng mình dậy rồi mới nói với chồng mình. Nhưng mà anh Dũng thì đâu có bao giờ tin mấy cái chuyện nhảm nhí đó, cho nên là anh Dũng đã gạt qua. Thấy chồng mình không có quan tâm cho nên chị Huệ cũng không có kể nữa. Rồi vậy mà cái ngày hôm sau, khi mà chị Huệ đem con về thăm nhà cha mẹ đó, thì thằng nhỏ đang chơi ngoài giường vậy nè, tự nhiên cái lăn ra trúng gió, co giật khắp người luôn. Đem vào nhà thương thì bác sĩ đều khoanh tay hết. Rồi từ đó là thằng nhỏ có cái cổ bị ngoẻo ra đằng sau nè, tay chân thì co quắp lại. Tới khi này rồi thì Dũng với Huệ mới bắt đầu sợ. Hai người là lật đật đi lo kiếm một cái bà thầy để mà gọi hồn của chị Lan lên. Quan hồn của Lan qua trung gian của bà gọi hồn đó, đòi hai người hàng năm phải cúng cho mình thì mới tha cho những cái đứa nhỏ sau này. Dũng và Huệ cũng đồng ý làm theo. Từ đó thì ngoài cái đứa con đầu lòng què quặt đó ra, thì những cái đứa con sau này tuy là không có bị tật nguyền nữa, nhưng mà lớn lên thì luôn gặp những cái chuyện rắc rối. Và trong số đó thì có cái đứa thứ ba là nó đỗ đạt nhất thì lại gặp phải cái gia cảnh gọi là lộn xộn, ông ăn chả bà ăn nem, lung tung beng hết. Riêng về cái anh Dũng này mặc dù với cái bằng tú tài thời bấy giờ lại được gia đình vợ giúp đỡ rất là nhiều, nhưng mà không có thăng tiến trên cái đường quan lộ được. Không ai biết liệu đây thật sự có phải là lời nguyện của chị Lan hay không. Thì đây cũng là câu chuyện cuối cùng của ngày hôm nay rồi. Nếu mọi người có suy nghĩ gì về hai câu chuyện trên thì đừng quên để lại bình luận phía bên dưới. Và mọi người cũng có thể ủng hộ cho Tú Anh bằng cách nhấn thích và chia sẻ video hoặc đăng ký kênh. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe tới cuối cùng. Hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo. Chúc mọi người một buổi tối vui vẻ trước khi ngủ nghe chuyện của Tú Anh và ngủ ngon nha cả nhà. Xin chào.